Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ đưa các bạn tham quan một cái ngôi chùa, đó chính là chùa Giác Long. Chùa Giác Long tọa lạc tại ấp 2, xã Hòa Thạnh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long. Và cái ngôi chùa này nó có gì đặc biệt thì mời các bạn theo chân mình chúng ta cùng tham quan nhé. Đây chính là cái con đường dẫn vào chùa Giác Long. Ở giữa con mương của cái đường đa này được trồng một cái hàng cây kiểng, nó giống như là cái cây cọ này, nhìn rất là đẹp. Đây là cái cổng tham quan của chùa Giác Long. Chùa Giác Long không phải nổi tiếng vì cái vẻ đẹp về mặt kiến trúc, cũng giống như là sự hoành tráng về cái quy mô xây dựng. Và chùa Giác Long nổi tiếng được nhiều người biết đến, đó chính là do ở chùa có một cái sư trụ trì rất là trẻ, và sư trụ trì này với một cái lòng kiên trì, quyết tâm đã xây dựng thành công cái chùa Giác Long khang trang như ngày hôm nay. Chùa Giác Long được biết đến nhiều như vậy, đó chính là do ở chùa thường xuyên tổ chức những cái buổi từ thiện, phát quà cho người dân nghèo ở địa phương. Chùa Giác Long trước đây là một cái chùa nghèo ở huyện Tam Bình, nằm trong cái vùng sâu vùng xa, thường xuyên bị ngập lũ vào những tháng nước nổi như tháng 9 và tháng 10. Thì chùa trước đây chính là chùa vách tre mái lá, là một cái chùa nghèo ở địa phương. Có một người con ở đất Hòa Thạnh này sinh ra và lớn lên, sau đó có một cái cơ duyên về tu đạo và học đạo Pháp ở chùa Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi tốt nghiệp với tâm nguyện muốn quay trở về quê để xây dựng và tu đạo, hướng đạo cho những người dân ở cái địa phương, đó chính là thầy Thích Minh Tuấn. Chùa Giác Long thì trước đây là do thầy Thích Thiện Bình làm chủ trì. Đến năm 2011 thì thầy Thích Minh Tuấn trở về tiếp quản chùa. Là một chùa nghèo ở địa phương, hàng năm thì chùa Giác Long có rất là nhiều Phật tử đến hành hương và viếng chùa. Đến ngày 1 tháng 1 năm 2013 thì chùa Giác Long đã được tiến hành xây dựng và cải tạo lại. Với số tiền ít ỏi trong tay ban đầu chỉ 80 triệu, thầy Minh Tuấn đã phát hiện để khởi công xây dựng chùa Giác Long. Nhưng với cái số tiền ít ỏi này thì việc xây dựng chùa để hoàn thành chùa thì trở nên rất là khó khăn và gian nan. Nhưng với lòng quyết tâm của thầy thì đã được rất là nhiều Phật tử ủng hộ. Chính vì vậy mà mới có một cái diện mạo mới của chùa Giác Long được khang trang như ngày hôm nay. Chùa được xây dựng trên một cái diện tích rất là khiêm tốn, khoảng 2.000 mét vuông, trải qua cái thời gian thi công là 2 năm. Trong cái thời gian mà thi công này thì chùa đã 8 lần ngưng thi công, đó chỉ là do khó khăn về mặt kinh tế. Không nản lòng trước những cái khó khăn vất vả đó, thầy và Phật tử chùa Giác Long đã cố gắng từng ngày để hoàn thiện cái chánh điện được khang trang như ngày hôm nay.
Do chùa được xây dựng trên một cái diện tích ở khuôn viên của chùa khá là khiêm tốn, do đó chùa để mở rộng thì được xây dựng với cái quy mô là một trệt một lầu. Và chùa Giác Long được rất là nhiều người biết đến, do chùa hàng năm thì có tổ chức cái buổi tu đạo, tu niệm cũng như là phát quà từ thiện cho người dân nghèo ở địa phương. Đây là một cái vách được chạm trổ điêu khắc với hình long, rất là công phu và nhìn rất là bắt mắt. Chùa Giác Long được biết đến nhiều và trở nên là rất là nổi tiếng, vì do chùa cũng tổ chức rất là nhiều những cái chương trình từ thiện. Và sắp tới đây, điển hình là ngày rằm Trung thu thì chùa sẽ tổ chức phát quà cho khoảng từ 500 cho đến 600 trẻ em nghèo ở địa phương. Chùa Giác Long có một cái diện mạo mới khá là khang trang như hiện nay, thì trước đó đã trải qua một cái quá trình rất là gian nan và vất vả trên một cái nền đất thường xuyên bị ngập lụt. Khi có dịp viếng thăm chùa thì bản thân mình cũng rất là cũng giống như là khâm phục trước cái sự quyết tâm của thầy Phật Lò ở chùa Giác Long đã hoàn chỉnh một cái ngôi chùa rất là khang trang như thế này. Đây chính là tổng quan của chùa Giác Long, nằm cặp theo cái bờ sông. Cái khuôn viên của chùa tuy không có lớn nhưng rất là rộng, và đây chính là một cái bức phù điêu được chạm trổ điêu khắc Phật A Di Đà, rất là trang nghiêm và rất là đẹp. Giờ đây bà con ở xã Hòa Thạnh trở nên rất là vui mừng, phấn khởi khi đã có được một cái ngôi chùa khang trang làm cái điểm hành hương và tu đạo mới. Bây giờ xin mời các bạn chúng ta cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp của chùa Giác Long nhé. Thông qua cái lần tham quan chùa Giác Long này thì mình cũng muốn chia sẻ, cũng muốn nhắn gửi là nếu như chúng ta có sự kiên quyết, quyết tâm một lòng thực hiện thì mọi việc sẽ trở nên được dễ dàng hơn. Hy vọng với cái địa điểm mà mình chia sẻ, chùa Giác Long ở Hòa Thạnh, Tâm Bình, Vĩnh Long, giúp cho các bạn có thêm một cái địa điểm tham quan hành hương tâm linh vào dịp cuối tuần cùng với gia đình nhé. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở những video sau.